Hai mẹ con đi dạo buổi sáng. Đây đã ra biển với bố rồi 1 tiếng rưỡi, cho Na có thời gian riêng một chút thiền dọn nhà. Thì bây giờ hai mẹ con sẽ đi mua đồ, đi chợ, đi mua một chút bánh mì và xem hoang cảnh ở đây ở biển nhé. Đấy là thành phố Olon, một làng khá là nhỏ và không phát triển lắm. Ở đây có nhiều bức tranh street art đẹp đúng không? Thấy ở Nam Mỹ có rất là nhiều street art về thiên nhiên và việc bảo vệ môi trường. Là thấy rất là hay. Ngày thứ Hai đến ngày thứ Sáu ở đây khá là vắng vẻ, nhưng mà cuối tuần nó đông lắm. Tại vì có khách đến từ thành phố Guayaquil cách đây 3 tiếng, giống như là Sài Gòn và Mũi Né. Những ngày bình thường thì Mũi Né có thể là khá là vắng vẻ, Vũng Tàu nữa, nhưng mà cuối tuần thì rất là đông khách. Thích sống ở một nơi có cân bằng như thế này. Có vài ngày thì đông người có thể đi nhậu. Rồi ban tuần thì thư giãn nhiều hơn, có thời gian với gia đình và bạn thân thôi. Đấy là trung tâm công cộng tên là Punta Verde. Ở đây có nhiều hoạt động cho gia đình, nhiều đọc sách cho trẻ em. Và hôm nay có bán sách $1 thôi. Khi Na tốt nghiệp trường đại học, Na đã lấy taxi xong rồi bỏ nước Mỹ luôn và đi châu Á. Na đã mua vé máy bay đi Thái Lan. Rồi nó sợ lắm tại vì Na một mình, nhưng mà Na đã biết là Na phải làm như thế để phát triển bản thân. Thì hôm nay Na sẽ chia sẻ 3 lý do việc đi du lịch một mình sẽ giúp bạn trong cuộc sống. Cái đầu tiên, việc đi du lịch sẽ giúp bạn can đảm và tự tin hơn vào bản thân rất là nhiều. Tại vì khi đi một mình, bạn không thể phụ thuộc vào ai cả. Bạn phải tự tìm hiểu và bạn phải nói chuyện với người lạ, và điều đó sẽ giúp bạn khỏi vòng an toàn của mình. Khi Na đi du lịch một mình, Na đã nói chuyện với rất là nhiều người lạ và Na phải tin vào bản thân. Khi Na đi Thái Lan một mình, Na đã xuống cảng máy bay ở Chiang Mai ở miền Bắc của Thái Lan. Rồi Na không biết ai cả. Na đã cố gắng học tiếng Thái nhưng mà nó khó lắm luôn á. Và Na chưa có môi trường nói được tiếng Thái ở bên Mỹ thì Na định học khi sang Thái Lan. Nhưng mà ngày đó Na thực sự sợ. Rồi đã nói với cái tuk-tuk driver, cái taxi á, thì đưa em trung tâm, xong rồi Na tìm chỗ ở. Nhưng mà tối hôm đó nó sợ lắm luôn. Nhưng mà mình phải vượt qua. Khi mình ở một môi trường mới, mình sẽ thích nghi và mình sẽ học hỏi rất là nhiều. Và chính vì thế mình sẽ tự tin hơn. Na nghĩ là nếu nào không đi du lịch trước đây, Na sẽ không thể sinh con tự nhiên ở nhà như thế. Và khi mình đi càng nhiều, mình sẽ càng tự tin. Kể cả các bạn đi du lịch một mình ở Việt Nam cũng được, các bạn không cần phải sang nước ngoài đâu. Nếu các bạn ở miền Bắc, các bạn có thể đi du lịch ở miền Trung hay miền Nam hay một tỉnh khác cũng ở miền Bắc. Đi du lịch với bạn cũng rất là vui, nhưng mà đi du lịch một mình thì mình sẽ có một trải nghiệm hoàn toàn mới. Ở đây thì có rất là nhiều nhà hàng hải sản, cá, rất là may, và ở đây cũng bán dừa. Nhưng mà một trái là $2, ở Việt Nam thì rẻ hơn. Hôm nay là ngày thứ 5, buổi sáng thì không có nhiều người ở biển. Buổi chiều thì sẽ có nhiều hơn. Và chắc chắn ngày mai, ngày thứ Bảy và Chủ nhật thì sẽ có rất là nhiều người. Nó sẽ recycle cái chai nước. Đấy là Olon, Ecuador, một làng ở biển ở miền Nam, miền Trung của nước Ecuador. Rất là nhiều nhà hàng hải sản ngay biển luôn. Rồi cũng có nhà hàng chai, nhà Pokeball. Ở đây có nhà hàng người dân, bên dân và cũng kiểu người nước ngoài nữa. Còn nhà hàng Ấn Độ nè,
và nhà hàng châu Á kiểu Thailand. Và ở đây thì có nhiều khách sạn và hostel, khách sạn rẻ tiền. Đấy là nhà hàng Thai, nó có Phật. Lợi ích thứ hai mà việc đi du lịch một mình sẽ mang cho các bạn là các bạn sẽ thông minh hơn. Tại vì khi mình đi du lịch một mình phải xem các bản đồ trên điện thoại, mình sẽ học các biết mình đang ở đâu và mình muốn đi chỗ này, đến chỗ này là mình phải đi như thế nào. Mình không phụ thuộc vào người mà mình biết mà mình phải tự hỏi bản thân, thì mình sẽ thông minh hơn. Với lại mình sẽ học ngoại ngữ nữa, nếu mình sang nước ngoài thì mình học ngôn ngữ khác và điều đó cũng sẽ giúp mình giao tiếp rõ hơn với người dân. Hay nếu các bạn ở Việt Nam, các bạn có thể đi du lịch ở một tỉnh khác như đi quanh ngày nè. Nếu các bạn là người Hà Nội hay nếu bạn là người Sài Gòn, các bạn có thể đến Đà Nẵng xong rồi nói chuyện với người dân và hiểu trên địa phương của họ. Đó cũng là tiếng Việt nhưng mà các bạn có thể học từ vựng mới và học các đùa mới thì các bạn sẽ thông minh hơn rất là nhiều. Và khi mình đi một nơi mới, mình sẽ tiếp xúc với hoàn cảnh mới và mình phải phản ứng. Mình sẽ đi mua một chút bánh mì. Đấy là bánh mì kiểu Pháp, 2 người Pháp làm bánh mì ở đây. Để có đồ chơi cho con và những quyển sách bằng tiếng Tây Ban Nha. Rồi, thứ ba là việc đi du lịch một mình sẽ giúp bạn các bạn mới. Tại vì bạn một mình thì bạn phải giao tiếp với người khác. Có một lần là đã đi du lịch với một nhóm người bạn Mỹ và có 4 người, có Na và 3 người bạn. Và 4 người bạn đã tốt nghiệp xong rồi đi du lịch trong 1 tháng. Nhưng mà 1 tháng đó nó không có các bạn mới cả. Nó rất là muốn nói chuyện với người dân, nhưng mà đó chỉ là kiểu là bán đồ rồi mua đồ thôi, không kiểu là các bạn. Nhưng mà nếu mình một mình á, mình chắc chắn sẽ gặp rất là nhiều người mới mỗi ngày. Buổi sáng, buổi chiều, buổi tối, người ta thấy là mình một mình và họ sẽ nói chuyện với mình. Có nhiều người hơi sợ điều này, đặc biệt nếu bạn là con gái hay phụ nữ thì chắc chắn là bạn phải cẩn thận nhiều hơn. Nhưng mà nếu bạn tin vào bản thân và vũ trụ thì mọi thứ sẽ ổn thôi. Và chắc chắn bạn nên chuẩn bị một chút trước. Nếu các bạn sang nước ngoài thì các bạn nên viết một vài câu để giao tiếp với người khác. Nhưng mà nói chung thì mình chỉ để cuộc sống diễn ra và trải nghiệm mà thôi. Vì Na đã đi du lịch một mình, Na có bạn từ khắp thế giới và có vài người bạn thân từ nước ngoài. Vì Na đã đi du lịch một mình thì Na phải nói chuyện với người lạ, với các bạn. Và Na rất là biết ơn về điều đó. Tại vì nếu mình cứ đi du lịch với bạn thân của mình hay với nhóm bạn hay với gia đình thì mình sẽ không bao giờ. Mình có thể các bạn mới nhưng mà sẽ hiếm hơn, tại vì mình tập trung nhiều hơn vài người xung quanh mình. Nhưng mà nếu mình một mình á, mình sẽ có nhu cầu nói chuyện, tại vì có lẽ mình sẽ thấy cô đơn. Thì mình nói chuyện với người dân hay cũng với người khác cũng đi du lịch. Rồi thì hiện tại có nhiều các bạn trẻ tự hỏi bản thân là mình nên kiếm tiền và học hỏi và đi làm hay mình nên trải nghiệm và đi du lịch. Na thì không biết tình hình riêng của bạn, nhưng mà theo Na thì bạn có thể vừa làm vừa đi du lịch. Bạn có thể bán đồ vừa đi du lịch, hay bạn có thể làm việc online và đi du lịch. Nhưng mà nếu bạn đã kiếm được đủ tiền để có một chuyến đi ngắn thì bạn nên làm điều đó. Đặc biệt nếu bạn vừa tốt nghiệp
và sắp đi làm, bạn có thể đi một chuyến một tuần, một mình hay vài ngày cũng được. Các bạn thấy sao? Nếu các bạn có câu hỏi hay thắc mắc về việc đi du lịch một mình thì bạn có thể bình luận phía dưới nhé, và nó sẽ trả lời hết. Rồi hẹn gặp lại trong những video sắp tới nhé.